Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Khi hoa đã không còn là thời điểm rất thích hợp để chúng ta tiến hành nhân giống cây. Những phần hoa đã nở xong các bạn sẽ không sử dụng được. Và chúng ta hãy cắt ngăn đây. Hãy chọn những phần nhô lên của cành hoa. Và nơi đây nó sẽ phát triển thành những cây hoa lan nhỏ. Sau đó các bạn dùng oxy già 3%. Và hãy bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn và không bị nhiễm khuẩn. Cành hoa sẽ được khô lại một cách tự nhiên nhất. Sau đó các bạn hãy cắt lại hai đầu vết cắt này. Và chúng ta hãy gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Sau đó các bạn tiếp tục dùng oxy già. Chúng ta sẽ bôi vào đây để khử khuẩn. Và cách làm này để giúp cho những phần này của cành hoa nó sẽ được kháng khuẩn và được khô lại một cách tự nhiên nhất. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến. Cho vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này để giúp cho vết cắt không bị khô và không bị thấm nước. Các bạn sử dụng một chai nhựa và cắt giống như mình. Sau đó các bạn sử dụng sỏi nhỏ đã được rửa sạch và cho vào đây. Sử dụng nước máy đã được để từ 3 đến 5 ngày để giúp cho clo bay hơi. Và hãy cho vào đây. Và nước sẽ nằm ngay tại đây. Những viên sỏi sẽ được hút nước lên để giúp cho những viên sỏi ở trên ẩm nhưng không ướt. Chúng ta chỉ thường xuyên kiểm tra để bổ sung thêm nước ở đây. Sau đó hãy đặt cành hoa vào. Các bạn sẽ để cho mầm hoa hướng lên trên như thế này. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Thường xuyên kiểm tra để bổ sung thêm nước là được. Cách làm này nó sẽ giúp cho cành hoa được giữ ẩm tốt hơn. Sau đó dùng những túi ni lông nhỏ như thế này
Các bạn đậy lại. Nó giống như một nhà kính thu nhỏ. Các bạn sử dụng những que nhọn và chúng ta tạo những lỗ trên đây. Cách làm này để giúp cho độ ẩm luôn được duy trì, cây trao đổi không khí tốt và cây hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm được duy trì tốt. Nó đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên từ cành hoa rất dễ dàng. Với phương pháp đơn giản này, các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây để chúng ta bổ sung thêm và đừng để cho nước chạm vào cành hoa. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta nó sẽ được hồi sinh từ cành hoa theo cách đơn giản và dễ nhất. Với cách làm rất dễ này, nó giống như một nhà kính thu nhỏ, sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Phương pháp rất tuyệt vời. Khi những cây hoa lan nhỏ được phát triển như thế này, thì các bạn vẫn thường xuyên duy trì độ ẩm. Và chúng ta hãy để vào đây. Các bạn vẫn chỉnh lại để giúp cho chồi non hướng lên trên như thế này. Chúng ta sẽ đậy lại và để vào vị trí cũ. Các bạn nhớ đừng dịch chuyển chậu cây. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Nó đã có được những chiếc rễ đầu tiên. Một trong những phương pháp đơn giản để chúng ta có thể giúp cho hoa lan được phát triển nhanh từ cành hoa. Với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn hồi sinh, phát triển rất tốt và rất khỏe. Độ ẩm được duy trì tốt, nó tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Điều này đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển. Phương pháp rất tuyệt vời. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn vẫn thường xuyên kiểm tra và chúng ta duy trì độ ẩm, thì những cây hoa lan nhỏ như thế này nó sẽ được lớn nhanh và dễ hơn. Hãy đặt cây hoa lan này vào vị trí cũ và đừng dịch chuyển chậu cây. Nó sẽ được hướng lên trên như thế này. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã giúp cho cây hoa lan được phát triển. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với những cách làm đơn giản như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rất tốt. Khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã góp phần giúp cho những cây hoa lan nhỏ trên cành hoa được phát triển. Và giai đoạn này, các bạn có thể yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Phương pháp rất tuyệt vời và đơn giản. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn.
Nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất khỏe mạnh. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng xem, và mình đều có chia sẻ trên kênh. Bây giờ chúng ta hãy trồng lại cây hoa lan này. Các bạn chuẩn bị chậu thoát nước tốt. Với hoa lan nhỏ chúng ta nên sử dụng rêu. Nó sẽ giúp cho cây giữ ẩm, và điều này cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được lớn. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.